Tọa lạc ở cửa ngõ phía bắc tỉnh Thanh Hóa, đền Rồng, đền Nước thuộc xã Hà Long, huyện Hà Trung đem đến cho du khách tham quan nét đẹp vừa cổ kính vừa hoang sơ. Đặc biệt, du khách còn được trải nghiệm cảm giác thú vị khi đến thăm dòng suối dưới chân đền Nước với hàng ngàn con cá có thân hình lấp lánh ánh vàng được người dân nơi đây gọi là cá thần. Đền Rồng và đền Nước là hai ngôi đền thiêng thờ Thánh Mẫu, trong đó đền Rồng thờ Mẫu Thượng Ngàn, còn đền Nước thờ Mẫu Thoải. Theo sử sách ghi lại, hai ngôi đền này được nhân dân xây dựng từ thế kỷ 16. Năm 1993, đền Rồng, đền Nước được công nhận là di tích danh lam thắng cảnh cấp tỉnh. Hàng năm, khách thập phương về vãn cảnh rất đông. Những ngày lễ, ngày Tết đây là cá thần nó về nó chầu đền. Chầu đền này và chầu đền kia. Thì năm chiến tranh thì nó bom đạn thì nó mai một đi. Thì đàn cá thì là nó cũng một số thì chết, một số thì vào hang. Năm 2017 thì đàn cá lại xuất hiện quay trở lại, thì được chính quyền các cấp lãnh đạo địa phương là cũng chỉ đạo để là bảo quản, bảo tồn lại đàn cá. Thì đến bây giờ thì là đàn cá thì rất đông, và khách thập phương về để du lịch tham quan thì cũng rất nhiều. Điều lạ lùng là đàn cá này chỉ bơi quanh quẩn ở một đoạn suối dài hơn 100 mét. Mỗi con có trọng lượng khoảng từ 4 đến 7 kg. Đàn cá có hình dáng lạ mắt, vây, miệng có màu hồng, thân cá có màu lấp lánh ánh vàng. Đền Rồng, đền Nước có thể nói rằng là một cái đền mà cửa ngõ xứ Thanh. Đền rất chi là linh thiêng, đền thờ Tam Tòa, Thánh Mẫu. Và được cái sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, đặc biệt là lãnh đạo tỉnh, thì năm 1993 đã ban hành quyết định số 62 công nhận đền Rồng, đền Nước là danh lam thắng cảnh. Xã Hà Long có bề dày lịch sử, là nơi phát tích vua triều nhà Nguyễn. Hiện nay trên địa bàn xã còn có 6 di tích, trong đó có 3 di tích cấp quốc gia, đó là lăng miếu Triệu Tường, đình Gia Miêu, nhà thờ họ Nguyễn Hữu và 3 di tích cấp tỉnh. Hy vọng trong thời gian không xa, cùng với các di tích trên, đền Rồng, đền Nước sẽ là điểm đến không thể thiếu của mỗi du khách trong hành trình khám phá xứ Thanh.